Kì. Chắc dâu da chín này. Mình đi hái dâu da để lên chợ bán này. Kiki nằm nhà nhá, anh đi hái dâu da nhá.
sợ nhưng mà mình cũng không ăn. Không đặt lại là mình sợ, không sợ thế nào luôn. Mai đi làm diễn viên thì kiếm tiền ngon hơn tí thôi. Mai nghỉ đi làm. Mai nghỉ đi còn này bán. Mai là 5 thôi. Thế thằng ngàn nó nhặt. Không được thế đâu. Bố gì ghê thế. Thiếu tiền. Bao nhiêu? Bao nhiêu? Mua quả đấy cô ơi. Mua đô ra này, đô ra ngon. Đô ra ngon đó. 10.000 cân. Thế cô ăn thử quả. Dâu ra gì? 10.000 cân ạ. Dâu ngon.
Nhìn có vẻ mọc ngon nến này. Thế lên. Dạ em thịt cho em. Ngon nhỉ? Ơi. Sách khóa xuống đây nhé. Đừng lại ăn lòng rồi. Ăn nhiều này, không nói được nữa. Thôi em ạ. Nhật Minh ơi. Ô, đây nào. Ôi à, ê, nhây. Ê mà, ôi giỏi ghê nhỉ. Ôi ôi. Ôi ôi chơi nào. Ôi ôi nhiều ghê nè. Nhiều ghê. Có quả gì ấy chơi chơi nhỉ? Dữ rồi. Chạy mua quần áo nhá, mua chứa nhá. Dạ. Chết đây còn gì chạy nào. Chết đi chợ nào. Đi chợ nhá. Đi chợ nhá. À, đi. Nghe. À, đi nào. Đến chợ. Ôm cổ ạ. Đi nào. Bác ơi, cháu cho cô đi chợ chơi nhá.
đi chợ mua quần áo nhá. Đây mua đồ nhá. Đây, quần áo đẹp này. Quần áo đẹp này. Mấy bộ này vừa đấy. Bộ này đẹp này. Đẹp chưa? Thích chưa? Ui, chưa hết. Bộ vừa đấy. Ôi, mua nhá. Đây nhá, bố mua cho bộ này nhá. Bộ đẹp nhá. Rồi, cầm ấy à, cầm ấy. Đẹp nhá. Tâm. Đi nào. Đây, ra mua dép nhá. Chị dẹp chị nhá. Đẹp thế nhỉ. Tí nào. Ôi, nào. Đấy, ui dồi ôi này, nó có đèn nháy này, đẹp chưa? Ấy, dưới chân kia mà, đây này. Nhỏ ôi nhỉ. Ôi. Ngã con. Tôi ở quán ấy. Đây nha. Quạt trần mát rượi nha. Đẹp nha. Đứng lên đi chị lại. Ôi nhỉ, chị chê nhỉ. Đi. Đó là tiền nào nhé. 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 Nó chứa nha. Nó chứa nhá. Chứa nhá. Thì đây sang quán này. Trần. Bên đây ở với cô để ngắm quạt trần nhá. Đi
Rồi. Đi nào, quá các là gì nữa. Từ rất. Bác cần 91 em. Đấy. Không được. Xịn. Chị có cái túi cho em cái túi để em đựng cái đôi dép cũ ấy. Này, cái đấy, cái Em nhận đủ rồi. Em được. túi để về nào. Nào, chào nào, em bé ơi, chào nhá, bye bye em bé Bye nhá. bye thôi về Đây này. mà. Đây nào. Đây mà, em bé ơi. Đây mà. Bye bye nhá. Bye về nhá. Bye về nhá. Về đây. Nhẹ, nhẹ nhẹ để chị uống nhá. À, ngon nhé. Nè. Dép đẹp đấy. Nào, uống nào, uống chú. Hết rồi. Xem quần áo nào. Chạy đấy nè. Đi này. Rồi, vừa chị luôn nè. Đây, này. Đây nước sơn nó chậm.